Hello, xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay mình lại chia sẻ với các bạn món chân giò nấu bia có kết hợp nấu cả lá nước mật, là món ăn lạ miệng mang hương vị độc đáo của núi rừng Việt Bắc, vừa cổ điển độc đáo vừa kết hợp với nấu hiện đại của những món ăn nơi phố thị. Hôm nay mình có một cái chân giò của heo đen rất là tươi, mới làm thịt xong, thui rồi mà vẫn còn ra máu. Cốt cháy đen này cạo ra là hết. Các bạn có rơm, thui bằng rơm thì tốt hơn. Sạch này. Mình không có rơm nên mình thui bằng khò cũng được. Nếu đã thui bằng khò thì lại phải đốt cho cháy đen, xong mình rửa sạch đi để nó còn lại màu vàng rất đẹp. Tuy nhiên thui bằng rơm thì nó sẽ có mùi thơm của rơm nó ngon hơn, cái hương vị nó đặc biệt hơn. Đây các bạn thấy đây, chân giò mình đã thui xong, rửa nước sạch sẽ đâu đó xong rồi, nhưng mà chặt ra nó vẫn còn rỉ máu đỏ tươi đấy. Cái chân giò này mới thịt xong nên là ăn nó sẽ rất ngon. Các bạn nhớ là đi mua chân giò là mua những cái chân giò trước như này, chứ không nên là mua chân giò bỏ tủ lạnh, bỏ vào tủ đá hoặc ướp đông thì ăn nó sẽ không ngon được. Nó hết cái độ ngọt, độ tươi, độ thơm của heo đấy. Tuy nhiên là bây giờ bạn mua heo đen này hơi khó, không phải chỗ nào cũng bán. Nhất là các bạn ở thành phố đi siêu thị mua thì chỉ có heo trắng, heo bò thôi. Còn heo đen như thế này thì không có, mình ở nông thôn cho nên là sưu tầm được những cái món này. Đây, khi mình chặt chân giò thì mình cũng phân thịt nó rất là đều, phần nào cũng có da, thái thành khuôn sẵn, miếng thịt không to không nhỏ, vừa vừa ăn. Cái móng giò thì mình chẻ làm đôi thôi. Các bạn trải theo cái khứa của nó, cái rãnh của nó thì nó sẽ được. Đây mình chặt vuông vuông khoảng tầm 2,5 phân thì nấu ăn nó vừa miệng, dễ ăn. Đây cái chân giò này 1,5 kg, mình cho vào khoảng hơn 1 lạng giềng, gần 1,5 lạng. Đấy, chỉ tầm đấy. Nấu bia thì chúng ta cho ít giềng, giảm lượng giềng mẻ mắm tôm, không nhiều như kiểu mình nấu giả cầy nhiều mặn. Rồi các bạn chặt khúc ra 2 phân, xong đó các bạn đập ra rồi bằm cho nó miết. Nếu các bạn cho vào phối giã thì càng tốt. Ớt thì cho một quả, tùy từng người ăn cay hay không. Nấu cay quá thì có người lại không ăn được cay. Đấy, mình cho một quả ớt. Nấu kiểu này các bạn không nên ướp dầu mỡ nha. Ướp dầu mỡ vào nó sẽ không ngon đâu. Để này nó có vị ngọt tự nhiên. Khi nào ăn thì mình cho hành lá vào thôi, hành lá, hành tươi vào thôi. Bột ngọt thì mình cho vào 3 muỗng canh, 3 muỗng cà phê. Hạt nêm mình cho 2 muỗng cà phê. Rồi mình cho một chút rượu trắng vào, khoảng 1 ly rượu trắng. Mắm tôm mình cho 1 muỗng canh vơi. Đối với món nấu bia thì cho mắm tôm ít hơn một chút, bóp sơ qua đi một chút. Đấy, sau khi bóp sơ qua tiếp tục chúng ta cho mẻ vào, chúng ta bóp. Đặc biệt nấu kiểu bia lá móc mật thì mình sẽ cho là mắm tôm ít đi, và mình thêm một chút bột nêm vào để cho hương vị nó khác đi so với hương vị giả cầy. Đây, tiếp theo mình cho 3 muỗng canh mẻ vào. Đây, các bạn dùng bao tay và bóp càng lâu càng kỹ càng nhuyễn thì càng ngon. Đấy, mình dùng bao tay mình bóp khoảng 2 phút. Rượu, mẻ, mắm tôm, hạt nêm, bột ngọt, ớt, bóp 2 phút để cho cái hương vị nó thấm đều vào từng cái thớ thịt của chân giò, ngấm vào thịt, ngấm vào da. Bóp càng kỹ càng nhuyễn thì nấu ăn càng ngon. Đây là nguyên tắc của cái nấu giả cầy rồi. Có thể nói là kinh nghiệm, nguyên tắc thì không phải nhưng mà kinh nghiệm. Các bạn thấy không, một cái chân giò 1,5 kg mà mình phải bỏ ra cái thời gian là 2 phút để mình bóp gia vị.
bóp và thấm cho nhuyễn. Lần này mình nấu thì mình nấu bia nên mình không có bỏ dầu ăn. Đấy, bởi vì nấu bia nhúng rau má để cái hương vị ngọt tự nhiên, bỏ dầu ăn nhiều vào nó béo. So với mọi khi mình nấu giả cầy thì mình sẽ phi hành với dầu ăn mình cho vào đây, nhưng lần này mình nấu mình không cho dầu ăn. Đấy, sau khi bóp xong cho nhuyễn thì chúng ta dùng 2 bàn tay chúng ta đè thịt xuống cho thật chặt, đè thật kỹ vào, đè thật kỹ thật chặt cho không khí không thể vào được, ép hết không khí ra ngoài. Các bạn ướp được 6 tiếng thì nấu cực kỳ ngon, hoặc thậm chí có thể ướp qua đêm bỏ ngăn mát tủ lạnh. Đấy, tuy nhiên thì mình không có thời gian, do vậy thì mình ướp 1 tiếng đồng hồ thôi, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Đây là lá móc mật. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đây lá móc mật này đưa vào nấu cực kỳ thơm ngon. Đây các bạn tuốt ra. Tuốt ra mình vò mình bỏ vào. Vò là gãy nó dập thôi. Như kiểu mình vò trà xanh uống nước. Đấy, sả thì mình dùng 6 củ mình đập dập thôi, mình không băm nhé. Đập dập như này để mình hấp lên trên. Đấy, sau khi mình ướp riềng mẻ mình cho vào tủ lạnh ướp được 1 tiếng đồng hồ thì mình lấy ra mình vò lá móc mật, mình bóp thêm một lần nữa, dùng lá móc mật vò cho gãy như mình vò trà xanh, xong nó trộn vào đồng hồ thịt, bóp lại một lần nữa và ướp thêm 30 phút. Ướp một lần nữa. Lúc này thì mình ướp mình không cần bỏ ngăn mát tủ lạnh nữa, để ở ngoài bây giờ thịt nó cũng đã hơi lạnh rồi. Bóp và làm móc mật một lần nữa 30 phút ướp ở ngoài. Cái lá móc mật là bỏ vào nấu Để khí hậu ngoài trời bình thường ở nhiệt độ khoảng rất là ngon. trên 30 độ C. Khí hậu ngoài trời. Sau đó cho sả đẩy trên, sả hấp lên trên. Ướp 30 phút sau thì mình sẽ mang đi nấu. Trong thời gian này thì mình sẽ đi rửa rau má để nhúng. Các bạn xem vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nha, cho mình xin một like. Nấu nhỏ lửa được khoảng 40 phút. Chúng ta mở vung, ta gắp sả bỏ ra ngoài. Nếu mà sả để lâu quá nó đắng. Lá móc mật ta để nguyên cực kỳ thơm. Đấy, nấu kiểu nấu bia cho lá móc mật vào rất thơm. Chúng ta phải ướp theo kiểu truyền thống, chỉ khác là cho thêm chút mắc mật vào đó. Cũng không cần cho nhiều lắm, vừa phải. Rồi tiếp theo là cho gốc hành vào. Thịt chân giò đã chín rồi thì chúng ta gắp sả ra và ta cho hành gốc vào và tiếp tục đun cho tới khi chín mềm này thôi.
Đấy, trong lúc này nếu mà bạn nào thích ăn nước dừa thì có thể cho thêm chút nước dừa. Thế còn mình thì nấu bia mình không bỏ nước dừa nữa, chỉ có mẻ bia. Bỏ gốc hành vào, đậy vung đun thêm 5 phút nữa cho thơm hành. Chúng ta mở vung và chúng ta cho nước suối vào. Nước sôi để nguội, nước suối hoặc nước sôi đun sôi. Lúc này các bạn kiểm tra nêm nếm lại nhé, xem vừa chưa. Đấy, nếu mà chưa vừa thì chúng ta tiếp tục nêm nếm xem độ mặn nhạt của mỗi người mỗi khác. Tôi thì nấu như này tôi ngửi mùi là tôi đã biết là nó vừa rồi. Khi đã vừa rồi mà chín chưa mềm hẳn, nó có còn độ giòn thì chúng ta cho nửa lon bia vào. Không nên nấu mềm quá, nấu mềm quá là ăn nhũn không ngon mà nó mất độ giòn của chân giò đấy. Chúng ta nấu chín vừa đến độ giòn chúng ta dừng lại và cho nửa lon bia. Bia cũng không nên cho nhiều bởi vì chúng ta cho nhiều quá nó sẽ đắng. Các bạn cho nửa lon bia. Đối với cái chân giò 1,5 kg như này. Đấy, tôi cho nửa lon bia vào. Rồi tiếp tục đun sôi. Đun sôi được khoảng 3 phút nữa là tôi cho hành lá vào. Cho hành lá vào. Sau đó là chúng ta đậy là chúng ta đun, và lúc này chúng ta có thể là đưa ra ngoài ăn luôn, vừa ăn nóng vừa nhúng rau má, hoặc các bạn có thể nhúng ngải cứu, nhúng rau cải cay, rau cải cúc đều được. Nhà mình ăn chân giò thì mình hay nhúng rau má. Món này mà có hoa chuối nhúng thì cực kỳ hợp. Cái nồi chân giò đã được rất là thơm, mùi vị cực kỳ thơm. Ướp gia vị rất đơn giản nhưng rất thơm ngon. Không lạm dụng gia vị đóng chai đóng gói. Giờ mình sẽ cho thêm vài nhát ớt trang trí nữa là được. Tổng rất là mình nấu 55 phút chưa đầy Video mình đến đây kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Rất vui được gặp lại các bạn ở những món ăn tiếp theo. Bye bye.